Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vì ghi hận với Bảng Bác và Diệp Phàm, Hàn Phi Vũ đã đến gặp thúc công của mình là một vị luyện dược sư để cầu cứu. Sau khi được Hàn trưởng lão ban cho thanh mộc ấn, Hàn Phi Vũ đã ngay lập tức tìm đến hai người để tính sổ. Lúc này tại một ngọn núi trong linh cư động thiên, Diệp Phàm và Bảng Bác đang mải đuổi bắt những con tiên hạc béo trắng thì một đao kiếm khí bất ngờ bay tới trước mặt Diệp Phàm. Cũng may thời gian vừa rồi cả hai vẫn luôn chăm chỉ luyện tập, cho nên thân thủ sớm đã vượt xa các tu sĩ cùng trang lứa. Nhìn thấy đối phương dễ dàng tránh né được công kích của mình, sắc mặt Hàn Phi Vũ lập tức trở nên khó coi. Từ trên tay hắn, vô số đạo kiếm khí mang theo sát ý liên tiếp phóng ra, tất cả hướng phía Diệp Phàm và Bảng Bác truy đuổi. Lúc này, cả hai cũng triển khai phản kích mãnh liệt. Hàn Phi Vũ tuy rằng đã tu luyện được chút thần lực, ngưng tụ thành kiếm ý, nhưng thần văn tốc độ không nhanh, rốt cục cũng không thể đả thương bọn họ. Ngay sau đó chuyển bại thành thắng, thân thể của Diệp Phàm phiêu dật, huy động cánh tay xuất ra một quyền pháp vô cùng tự nhiên, lại mang theo sức mạnh khủng bố, trực tiếp đánh lui Hàn Phi Vũ. Đến lúc này thì Hàn Phi Vũ đã lộ ra thần sắc vô cùng phẫn nộ, cả người lạnh băng, tỏa ra hàn khí, một tiểu mộc ấn vung vước tầm một tấc lao ra khỏi khổ hải. Quang hoa màu bích lục lưu chuyển, nhanh chóng phồng to, lao về phía Diệp Phàm và Bảng Bác đẩy xuống. Diệp Phàm và Bảng Bác có muốn tránh cũng không kịp nữa rồi. Khối thanh mộc ấn này nhanh hơn đạo thần văn lúc trước rất nhiều, chỉ trong nháy mắt đã bao phủ trên đầu của bọn họ. Lúc này cả hai cảm giác áp lực thật lớn, giống như một ngọn núi đang đè xuống. Hai người dồn hết sức vào hai tay, đẩy lên phía trên, muốn hất bay thanh mộc ấn đi. Thế nhưng chưa kịp thực hiện thì mặt đất đã nứt ra, hai chân bị lún xuống, có thể tưởng tượng áp lực kinh khủng đến mức độ nào. Hàn Phi Vũ lúc này nở nụ cười đắc ý, thanh mộc ấn chuyển động, ánh sáng màu xanh lục lưu chuyển càng nhanh, áp lực đột ngột gia tăng làm cho hai tay Diệp Phàm rung lên, hắn lại chìm xuống thêm một chút. Bảng Bác vô cùng khẩn trương, trên trán toát mồ hôi lạnh, dùng hết sức lực của mình như một mũi tên lao ra. Thanh mộc ấn lại một lần nữa chấn động, ấn sâu Diệp Phàm vào trong lòng đất, chỉ còn hở mỗi cái đầu. Tim của Bảng Bác như rớt ra, dùng hết sức di chuyển, thân hình lóe lên như điện, chỉ trong một sát na đã ôm chặt lấy Hàn Phi Vũ, hai tay như hai gọng kìm siết chặt lấy hắn. Hàn Phi Vũ không thể ngờ rằng hai người bị hắn ép đến mức không thể nhúc nhích, vậy mà vẫn có một người lao ra, trong nháy mắt xô ngã hắn, lúc này lại giống như một con sói đói không ngừng sâu xé con mồi. Hai mắt Hàn Phi Vũ đã đỏ lên, từ nhỏ đến lớn, hắn chưa bao giờ phải chịu thiệt thòi lớn như vậy. Dùng sức giãy giụa, quang hoa từ khổ hải tỏa ra, hất bay Bảng Bác ra ngoài. Lấy tu vi của Hàn Phi Vũ thì chưa thể nhất tâm nhị dụng, không thể đồng thời khống chế thanh mộc ấn và thần văn. Vừa rồi đánh nhau với Bảng Bác đã tạo ra cơ hội cho Diệp Phàm toát ra. Hàn Phi Vũ thất kinh, tình huống hiện tại đã nằm ngoài khả năng phán đoán của hắn. Lợi dụng thời cơ này, Diệp Phàm và Bảng Bác đã cùng nhau liên thủ đánh bay gã. Sau khi cho Hàn Phi Vũ một trận nhiều tử, cả hai cũng trở lại cho hắn một cái mạng. Dù sao linh khu động thiên cũng cầm tất cả các đồ đệ tàn sát lẫn nhau, bởi vậy thu lấy thanh mộc ấn trong tay đối phương, cả hai cũng rời đi. Chuyện Diệp Phàm và Bảng Bác đánh cho Hàn Phi Vũ một trận bầm dập đã lan khắp linh cư nhai, thế nhưng mặt mũi của bọn họ thì không phải ai cũng biết. Hôm ấy sau khi truyền pháp, tất cả tu sĩ lại được phân phát dược dịch lần tiếp theo. Diệp Phàm và Bảng Bác cầm lấy bách thảo dịch từ trên tay trưởng lão định rời đi, nhưng lúc này lại có một thiếu niên chặn lại. Diệp Phàm quan sát mọi người ở xung quanh, tất cả đều có vẻ sợ hãi, lại nhìn trong tay thiếu niên này có tới 5-6 bình bách thảo dịch thì đã hiểu rằng đây là sự cướp đoạt trắng trợn. Đúng lúc này, lại có mấy thiếu niên tầm 15-16 tuổi khác chen đám người đang vây quanh mà vào. Những người xung quanh tỏ ra sợ hãi, lập tức lùi lại phía sau, dường như đã biết rõ đám người này. Trong tay mỗi người bọn họ đều cầm 5-6 bình bách thảo dịch, rõ ràng là lấy của người khác. Mấy người này rất nhanh chóng vây Diệp Phàm và Bảng Bác vào giữa. Cả hai vốn định an phận tu luyện nhưng rắc rối lại tự tìm đến, bọn họ cũng không ngại va chạm. Bởi vậy, rất nhanh một cuộc chiến liền nổ ra. Sau khi dạy cho đám người không biết điều kia một bài học, Diệp Phàm và Bảng Bác không bỏ đi tay không mà thu lấy tất cả bách thảo dịch trên người bọn chúng. Trở về, cả hai ngồi kiểm kê số lượng bình ngọc mà mình lấy được từ đám người kia lên tới 66 bình. Bảng Bác liên tục uống liền 6 bình bách thảo dịch, phối hợp với quyền pháp trong đạo kinh đã ghi lại để khổ luyện, khổ hải đã lớn hơn một chút. Nhưng khi uống vào bình thứ 7 thì hắn cảm giác không ổn, tinh khí trong khổ hải chạy loạn lên, đau nhức giống như bị kim châm, bởi vậy liền dừng lại. Trái lại, Diệp Phàm uống hết 7 bình vẫn không thấy phản ứng gì cả, hắn tiếp tục uống cho đến khi 5-9 bình còn lại đang nằm trong bụng thì một đạo thần quang từ cơ thể hắn bất ngờ phóng lên cao. Cảm giác thế nào? Bảng Bác rất sốt ruột đặt câu hỏi. Ta cuối cùng cũng cảm ứng được sự tồn tại của sinh mệnh chi luân, thần lực nguyên tuyển đang sôi trào không dứt. Nói xong, Diệp Phàm im lặng bắt đầu vận chuyển theo huyền pháp của đạo kinh, tiến hành trùng kích khổ hải. Đến đây thì cũng hết tập 10 siêu phẩm Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.